Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cây nha đam hay người ta còn gọi là cây lô hội nha các bạn ha. Cây này thì mình vừa trồng làm kiểng mà vừa dùng để làm thực phẩm, rồi chế biến những cái loại thức uống rất là có lợi cho sức khỏe. Rồi mời các bạn cùng đi tìm hiểu nha. Thì cái cây này đó người ta gọi là cái cây lô hội, hay là có nơi người ta gọi là cái cây nha đam. Cái tên khoa học của nó là aloe vera. Cái cây nha đam này nó có nguồn gốc từ Bắc Phi các bạn. Theo cái truyền thuyết Ai Cập thì nữ hoàng Cleopatra đã sử dụng nha đam, cho nên là bà có một cái làn da rất là mịn màng tươi mát. Còn đại đế Hy Lạp Alexandros thì cũng dùng nha đam để chữa vết thương cho cái binh lính của mình trong những cái cuộc chiến tranh đó các bạn. Những cái dòng chữ tượng hình và những cái hình vẽ còn lưu lại trên những cái bức tượng ở đền Ai Cập thì cũng thấy là nó có cái cây nha đam này xuất hiện, và cũng có ghi các cái cách sử dụng cách đây hơn 3.000 năm rồi. Và cho đến tận ngày hôm nay thì con người đã biết dùng cái cây này để mà chữa các cái bệnh thông thường ở trong cuộc sống mà con người mắc phải, cũng như là dùng để bồi dưỡng cơ thể, và người ta còn làm dược phẩm, thực phẩm và mỹ phẩm nữa các bạn. Ở Việt Nam thì vào cuối thế kỷ 13 thì cái nhà thám hiểm người Ý tên là Marco Polo cũng thực hiện một cái chuyến thám hiểm toàn cầu, và khi mà đến châu Á đó thì Polo đã giới thiệu cho cái người dân bản xứ một cái loại thảo dược, và sau này thì người ta biết rằng đó là cái cây nha đam ngày nay. Hiện nay thì ở Việt Nam nha đam nó mọc nhiều ở vùng Phan Thiết, Phan Rang, Phan Rí thuộc các cái tỉnh Bình Thuận, Ninh Thuận. Và vì là nha đam nó chịu hạn hán rất là giỏi các bạn, vì vậy mà nó được trồng rải rác khắp mọi nơi ở Việt Nam. Người ta dùng làm cây cảnh cũng như là làm thuốc. Cái chất nhựa trong suốt ở trong cái lá nha đam hay người ta còn gọi là lô hội đó, nó chứa rất là nhiều các cái loại chất hóa học và các cái loại sinh tố rất có lợi cho cơ thể. Thì khi mà người ta phân tích cái thành phần mà nó lấy từ nhựa nha đam ra đó, thì các cái nhà nghiên cứu tìm thấy có rất là nhiều các cái loại amino acid, rồi vitamin B1, B2, B5, B6, B12, acid folic, rồi vitamin C, vitamin A, E, và các cái loại vi lượng như là natri, kali, canxi, magie, đồng, kẽm, vân vân. Ngoài ra thì người ta còn phát hiện có rất nhiều các cái loại enzyme các bạn. Các cái loại enzyme đặc biệt là các cái loại mà nó giúp cho tiêu hóa ăn ngon, và nó còn làm các cái loại thuốc bổ nữa như là oxidase, lipase, amylase. Những cái thành phần đó nó giúp cho cái hệ thống tiêu hóa rất là tốt các bạn. Ngoài ra thì nó còn có khả năng chống oxy hóa tế bào, rồi nó nhuận trường, giải độc, chống táo bón rất là tốt các bạn. Ở trong y học đó thì người ta thấy là cái nha đam nó có rất là nhiều các cái lợi ích trong cái việc mà chữa bệnh cho con người. Thì cái tác dụng đầu tiên phải kể đến đó là cái tính kháng khuẩn. Những cái nghiên cứu gần đây đã chứng minh được là nhựa nha đam nó có tính sát khuẩn rất là cao, và nó còn dùng để làm gây tê nữa, dùng để sát trùng, thanh nhiệt và thông tiểu. Cái nhựa nha đam thì nó có thể làm êm dịu các cái vết thương do phỏng, rồi hoặc là do bị côn trùng đốt chích của mình. Cái nhựa nha đam thì nó cũng có tác dụng làm tăng cái tuần hoàn ngoại vi, nó làm cho máu lưu thông rất là tốt, và nó từ đó nó làm cho các cái vết thương mau lành da, mau lên các cái da non. Và cái dịch của cái nha đam thì nó còn có cả tính kháng khuẩn do vi trùng lao. Cái tác dụng thứ hai là nó có nhuận tràng. Thì từ thời mà Hippolytus đến Thượng Hải Lãng Ông, người ta đã biết được cái đặc tính nhuận tràng của cái cây nha đam. Ngoài ra người ta còn thấy là nó có tác dụng điều kinh nữa. Đó là những cái mặt lợi ích rất là tích cực của cây nha đam đối với sức khỏe con người. Thứ ba nữa là nó làm lành vết thương. Thì nhiều cái nghiên cứu từ những năm 1930 ở Mỹ thì người ta cho thấy là trong cái thạch của cái cây lô hội đó, nó có cái khả năng bất ngờ, do nó làm rất là mau lành các cái vết thương, đặc biệt là các cái vết bị phỏng.
thì người ta đắp một cái lớp thạch lô hội vào trong những cái vùng tổn thương đó, thì người ta thấy rằng cái tốc độ lành vết thương của nó sẽ rất là nhanh chóng. Và cái tác dụng này thì nó phụ thuộc vào cái sự hiện diện của aloe pectin, đó là một cái chất kích thích cái hệ miễn dịch. Tác dụng thứ tư của nó là trị viêm loét dạ dày. Thì người ta uống cái nhựa tươi của cái lá nha đam ấy, thì cứ vài giờ mình uống một muỗng canh cái nhựa tươi thôi, nên uống vào cái lúc đói bụng, thì nó rất là mau cải thiện được cái tình trạng viêm loét dạ dày tá tràng. Tác dụng thứ năm là trị bệnh ngoài da. Cái lá tươi của cái nha đam á, mà mình dùng để mà mình đắp ở bên ngoài các cái chỗ tổn thương ở trên da, đặc biệt là các cái lỗ chân lông á, thì nó sẽ cải thiện những cái tình trạng nám rồi ngứa, rồi nó còn làm cho mịn da, ngăn ngừa các cái mụn trứng cá ở mặt các bạn. Cái tác dụng thứ sáu là nó phòng ngừa cái sỏi niệu, đường tiết niệu. Thì người ta thấy là các cái chất mà anthraquinone nó sẽ kết hợp với các cái ion canxi có ở trong đường tiểu, nó thành một cái hợp chất tan được để nó tống ra ngoài theo cái đường tiểu. Tác dụng thứ bảy của cây nha đam đó là trị cái bệnh xơ gan cổ trướng. Thì người ta lấy một cái nắm lá lô hội và người ta gọt bỏ cái phần gai, cái phần vỏ đi, rồi người ta dùng nửa lít mật ong nguyên chất, người ta bỏ vào cái máy sinh tố, người ta xay đều lấy nước uống, một ngày uống 3 lần như vậy, thì người ta thấy là những cái tình trạng mà các cái chức năng gan nó cải thiện rất là mau, và những cái dịch báng ở trong ổ bụng nó thoát đi rất là tích cực. Thì người ta thấy là cái khả năng điều trị xơ gan cổ trướng của nó rất là tốt. Tác dụng thứ 8 là trị bệnh tiểu đường và cao huyết áp. Thì người ta lấy cái lá nha đam, người ta gọt bỏ cái phần vỏ, phần gai đi, rồi người ta nấu sôi để nguội, người ta bỏ vào cái máy xay và người ta xay lấy nước uống. Thì mỗi lần uống khoảng một muỗng canh như vậy, thì nó sẽ cải thiện được cái mức đường huyết, cũng như là nó giảm được cái vấn đề cao huyết áp một cách rất là tích cực. Tác dụng thứ 9 là nó trị mụn. Thì người ta mỗi ngày người ta dùng khoảng 200g lá nha đam tươi, rửa sạch, cắt bỏ cái phần gai hai bên cũng như là phần vỏ đi, rồi người ta xay ra, hoặc là người ta ép lấy nước nó, rồi người ta để thêm đường cát, mật ong, người ta dùng chế biến những cái loại nước uống rất là có lợi trong cái vấn đề cải thiện cái mụn trứng cá ở trên mặt. Tác dụng thứ 10 là làm đẹp da. Do những cái đặc tính kỳ diệu ở trên đó, mà các cái nhà y học người ta nghĩ đến những cái loại mỹ phẩm được chế biến từ cái nhựa của cây nha đam để tạo ra các cái loại kem dưỡng da. Và thì do cái độ pH của gen nha đam nó gần giống với cái độ pH của da người, cho nên là nó làm cho da tươi sáng lên, điều hòa được cái nồng độ axit ở trên bề mặt của da. Thì như các bạn cũng biết đó, thì hiện nay trên thị trường có rất nhiều các cái hãng mỹ phẩm, người ta cũng lấy ngay cái tên aloe vera làm cái tên thương mại cho những cái sản phẩm dưỡng da của họ, rồi chống nắng, rồi các cái loại dầu gội đầu bằng chính chiết xuất từ cái lá cây nha đam này. Thì các bạn thấy ở trên thị trường có rất nhiều các cái loại sản phẩm và người ta in những cái hình cây nha đam này lên. Thì trên đây tôi trình bày 10 cái lợi ích mà cái cây nha đam nó đem lại. Đó là những cái mặt rất là tích cực và mà hàng ngày chúng ta thấy rằng người ta trồng rất là nhiều làm cây cảnh, cũng như là làm thức ăn, rồi làm những cái loại thực phẩm, rồi những cái loại thuốc để mà điều trị những cái bệnh thông thường như tôi nêu ở trên. Thì đây là một cái lợi ích thiết thực mà cây nha đam đem lại cho chúng ta. Chúng ta trồng rất là dễ các bạn, mình chỉ trồng vào những cái chậu, rồi những cái thau bể mình cũng có thể dùng để mình trồng được. Nó rất là đơn giản và dễ trồng các bạn. Tôi cũng xin nhắc lại là tuy nhiên là song song với những cái mặt có lợi đó, thì nó cũng, nếu mà mình không dùng không đúng cách đó các bạn, thì nó cũng có những cái mặt là không tốt nha các bạn. Như các bạn thấy là nếu mà trường hợp mà cây nha đam thì nó có nhiều các cái thành phần ở trong đó, cho nên là nó cũng có một số các cái phản ứng. Nếu mà như là những cái người bệnh tim chẳng hạn, thì mình cũng tránh dùng nó một cách quá nhiều, bởi vì cái cây lô hội này mình dùng nó thì nó có thể là gây sổ tẩy,
cho nên là nó làm cho rối loạn nếu mà dùng nhiều quá thì nó sẽ rối loạn các cái điện giải ở trong cơ thể con người, cho nên là mình cũng phải dùng một cách rất là hạn chế. Nếu mà mình dùng nhiều quá thì nó có thể gây tiêu chảy, và nếu mà phụ nữ mang thai thì nó cũng ảnh hưởng tới cái thai nhi, đặc biệt là trong 3 tháng đầu của thai kỳ. Nó có cái hiện tượng tích lũy, nó gây rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy nữa. Những cái người mà bệnh trĩ hoặc là bệnh viêm ruột thì cũng không có nên dùng nhiều trong một cái thời gian dài, vì nó dễ gây sung huyết ở cái đường tiêu hóa. Cái cách chế biến của nó thì rất là dễ các bạn. Khi mà ăn nha đam tươi thì chúng ta cần làm sạch cái lớp mủ màu vàng ở bên ngoài cái lớp vỏ đó, rồi để tránh những cái chất mà nó có ở trong cái vỏ, nó gây đắng ở trong cái sản phẩm mà mình làm ra. Rồi mình nên rửa sạch dưới cái vòi nước, cắt nhỏ ra rồi mình mới chế biến. Thì cái liều dùng thì cái lá tươi của nó thì mỗi ngày mình chỉ nên dùng từ 10 đến 20 gram là vừa. Còn nếu mà mình dùng nhiều quá thì nó cũng có những cái mặt không tốt cho đường tiêu hóa. Thì mình trồng cái cây nha đam này thì nó rất là dễ các bạn. Nó không có kén đất gì hết, bởi vì nó là một cái loài mà chịu hạn rất là cao, cho nên là mình hàng ngày thì mình có thể dùng những cái thau, chậu, bể, rồi mình hoặc là mình trồng, nếu mà mình trồng trong chậu mà bằng mủ cũng được các bạn, hoặc là mình lấy những cái thùng xốp á, nó hư bể rồi mình tận dụng mình trồng. Thì mình dùng đất vườn rồi mình trộn với tro trấu hoặc là xơ dừa, mình trồng, mình vừa làm kiểng luôn, mình trưng ở trước hiên nhà, và mình dùng làm chế biến thức ăn, nước uống như hồi nãy tôi vừa trình bày ở trên đó. Thì bởi vì cái cây nó rất là dễ trồng các bạn, không cần phải chăm sóc nhiều, cũng không có sâu bọ gì, mà cũng không có cần phải phân bón gì hết các bạn. Và cái cây nó mình chỉ cần có tưới một cái độ ẩm vừa phải thôi, cũng không có cần tưới nhiều quá, bởi vì tưới nhiều thì nó có thể gây úng, nó chết các bạn. Thì khi mà mình trồng khoảng được chừng 2 tháng thôi, 50-60 ngày thì mình đã thu hoạch được rồi. Thì mình cứ lựa những cái lá cây nha đam nào mà nó mập mạp, nó căng mọng thì mình sử dụng. Trên màn hình các bạn thấy là cái cây tôi trồng ở trong cái chậu đó các bạn. Cái chậu này thì cái chậu kiểng mình trồng, mình mới trồng cách đây khoảng chừng chưa được 2 tháng các bạn, mà thấy nó sum xê không các bạn. Cái lá nó rất là mọng nước, và mình đã có thể thu hoạch được rồi các bạn. Thì cái cây này nó phát triển quanh năm, thời gian nào mình cũng có thể trồng được, và thời gian nào mình cũng có thể thu hoạch được các bạn. Nó rất là dễ trồng, và nó không đòi hỏi cái công chăm sóc gì nhiều. Thì trên đây là tôi vừa chia sẻ với các bạn những cái lợi ích của cái cây nha đam đối với sức khỏe con người. Mong rằng các bạn có quan tâm thì chúng ta kiếm một vài cây trồng ở trước nhà, vừa làm cây cảnh, vừa làm cái nguồn thực phẩm. Và ngoài ra thì khi mà mình trồng nó, mình chăm sóc nó hàng ngày thì cũng như là cái thú vui tao nhã như những cái cây cảnh khác thôi. Mình dành thời gian chăm sóc cho nó, mình cũng giảm được những cái stress, những cái áp lực ở trong cuộc sống hàng ngày. Đó là những cái mặt tích cực của cây nha đam. Rồi vài điều gửi tới các bạn, mong rằng các bạn yêu thích và đăng ký để ủng hộ cho kênh được phát triển. Xin kính chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt trong cuộc sống. Xin kính chào các bạn.